Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình tiếp tục chia sẻ một cái cách nấu chè đậu trắng nước cốt dừa với nếp. Chè thì dẻo mềm ngon và mình để qua ngày ăn nó cũng ngon luôn, nó không cứng, cũng không có bị nhão nữa. Hoàn toàn từ cái cách truyền thống không pha bột. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem luôn ha. Trước hết là mình chuẩn bị nửa ký đậu trắng. Đậu này là các bạn phải rửa sạch. Sau đó là mình phải ngâm nha. Ngâm nước qua một đêm cùng với một muỗng cà phê baking soda hay là muối nở hay là còn gọi là thuốc muối. Ngâm cho nó nở ra rồi xả sạch lại. Bây giờ mình sẽ cho tiếp vào trong nồi để nấu. Ngâm xong là các bạn xả sạch là mình nấu được rồi. Nước hơi nhiều nhiều một chút nha, bắt lên trên bếp. Các bạn đậy nắp cho nó có hơi, nó nhanh sôi. Đậu lúc này nó đang sôi bùng lên rồi nè. Mình sẽ mở nắp ra. Nấu mình ngâm với thuốc muối sẵn vậy nấu nó nhanh lắm. Hạt đậu nó nở bùi, nó cũng ngon, nó không hề bị sượng. Mình đảo nhẹ một cái, nhưng mà lúc này nó chưa có mềm đâu nha, mới sôi lên chút là chưa có mềm đâu. Vẫn tiếp tục mình đậy nắp lại, rồi lúc này mình sẽ hạ lửa nhỏ riu riu vậy đó. Nấu thêm khoảng 15 phút nữa thì hạt đậu nó mới mềm. Sau 15 phút nữa rồi thì bây giờ quay trở lại. Các bạn có thể kiểm tra. Mình thấy hạt đậu lúc này nó nở lắm rồi nè nha. Nó nở căng cái vỏ bên ngoài ra vậy nè. Đó, vậy là mình thấy đậu của mình nó mềm rồi đó. Đậu để lửa nhỏ riu riu không có bị nát. Còn các bạn để lửa lớn quá nó dễ bị nát đậu lắm. Mình sẽ bóp một hạt cho các bạn xem. Nó mềm bùi rồi là tắt bếp được rồi. Sẽ đổ nó ra luôn, không có cần phải đậy nắp hong lửa gì đâu. Nấu kiểu này nhanh lắm. Đổ ra xong rồi các bạn cho nó vô trong cái thau nước, mình rửa lại thì nó sẽ xúc cái phần mài ra. Còn rửa trực tiếp vậy thì nó chỉ xúc cái phần mài ra một ít thôi. Tại vì nó lọt xuống cái rổ nè. Mình xả sạch rồi để qua bên cho nó ráo nước. Còn cái này là 500g nếp, mình dùng nếp sáp nha. Phần nếp này là các bạn vo cho sạch rồi mình ngâm nước 1 tiếng đồng hồ. Sau đó thì xả qua bên cái rổ. Mình chuẩn bị là 400g đường để nấu chè. Thêm muối, nóng vani cho nó thơm. Và 1 lít nước cốt dừa. Nước cốt này lõn ha. Rồi sẽ cho cái phần đậu vô trong nồi trước mình nấu. Cái nồi hơi lớn một chút ha. Dàn nó ra một lớp đậu nằm ở bên dưới nè. Đây là cái cách dễ nhất luôn á. Rồi tiếp theo là 400g đường mình cho trực tiếp lên cái phần đậu luôn. Cứ cho vô hết. Thêm muối nữa nè. Một lớp kế là nếp. Cái phần nếp các bạn cho nhẹ thôi nha, đừng có cho nó rơi xuống cái đáy nồi. Dàn ra ha, cho nó phẳng cái mặt. Đừng có cho nó rớt xuống đáy là được rồi. Cứ dàn cho nó phẳng ra rồi cái mình lấy nước cốt dừa mình cho vô. Nước cốt này là nước cốt lõn thôi, không có phải đặc đâu. Tại vì chút mình chờ nước cốt đặc mình thắng riêng. Hoặc là các bạn không thích thắng riêng thì cái bước này mình cho nước cốt cũng đặc đi cho nó béo. Thêm là 700ml nước nữa nha. Tổng cộng mình dùng là 1,7 lít nước và nước cốt dừa đó. Bắt lên trên bếp. Mới thì các bạn để lửa vừa vừa thôi, đừng có lớn quá. Mình để lửa riu riu trung bình vậy nè. Mình nấu. Rồi chút xíu mà mình thấy cái hơi nó bùng lên nhiều thì hạ lửa lại. Còn này là 1 muỗng canh bột gạo thắng nước cốt dừa. Thêm chút xíu muối. Thêm 2 muỗng canh đường. 400ml nước cốt dừa nhưng mà mình cho vô từ từ thôi. Bây giờ mình khuấy cái phần bột này cho nó tan cái. Làm nước cốt dừa bột gạo thì nó không có bị chảy. Rồi mình cho hết vô luôn. Bột và đường nó cũng tan rồi. Bây giờ các bạn bắt lên trên bếp mình thắng nước cốt dừa ha. Để lửa nhỏ thôi để cho nước cốt của mình nó chín từ từ. Nó mới kỹ cái phần bột chứ không là nó sống. Nó sôi lên thì vẫn tiếp tục mình khuấy đều. Khuấy một chút nữa để cho bột nó chín. Bột mà nó chín thì nước cốt của mình nó bắt đầu nó sệt lại rồi. Các bạn làm nước cốt mà nó đặc thì mình thấy cái phần này nó sẽ đục. Còn làm nước cốt lỏng là nó bị trong. Quay trở lại cái nồi chè. Mình nấu nãy giờ cũng khoảng 15 phút rồi đó.
Các bạn thấy bắt đầu nó sôi tim lăn tăn ở bên trong rồi nè. Nhưng mà mình cứ để yên ha. Cái nồi này mình nấu khoảng 45 phút nó mới chín. Lúc này nó sôi nhiều lắm rồi. Khoảng nửa tiếng hoặc là 40 phút thì các bạn sẽ kiểm tra mình coi cái hạt nếp nó nở chưa. Nó nở và mình thấy nó chín, nó búp búp ra này mới được. Còn mà thấy nó chưa có gì hết thì cứ để yên nha, đừng có trộn. Lúc này mình thấy hạt nếp nó cũng nở rồi, mình sẽ trộn nha. Cho cái phần đậu và nếp nó quyện đều với nhau. Rồi mình cũng cho thêm cái phần vani vô luôn nè, cho nó thơm. Để lửa riu riu là khoảng 45 phút là mình thấy nồi chè nó mới chín, hạt nếp nó mới chín kỹ. Cái này chủ yếu là nếp nó chín thôi, chứ đậu mình đã nấu sẵn rồi. Trộn đều lên cái nữa được rồi ha. Mình đã đậy nắp cái nồi chè được khoảng 10 phút nữa từ khi tắt bếp. Rồi bây giờ mình quay trở lại, mình sẽ úp nó lên. Mình xới nó lên, úp từ ở dưới đáy nồi lên trên. Đừng có xới vòng vòng nha, hạt nếp nó dễ bị nát lắm á. Chè này là cực kỳ dễ nấu luôn, không có khó gì đâu. Các bạn làm theo các bước mình hướng dẫn đi, bảo đảm sẽ có được nồi chè ngon. Nếp và đậu nó nở mềm nhưng không hề bị nát. Cho nước cốt dừa đã thắng lên trên luôn. Chè mình nấu nó sẽ hơi khô một chút nha, ăn kèm với nước cốt dừa nữa là nó ngon. Chứ các bạn đừng có nấu mềm quá. Nấu mềm quá mình chan nước cốt vô nữa là chè nó dễ bị lỏng lắm. Nhìn ngon quá ha. Quá trời hấp dẫn luôn á. Chè vẫn còn nóng mà nhìn nó ngon giống vậy luôn nè. Không hề cho bột nha. Còn các bạn thấy người ta bán ở ngoài chợ á, mà chè nó lỏng á, là người ta đã pha với bột năng cho vô trong chè rồi. Thì chè nó sẽ lỏng ra, thì bán nó sẽ lời hơn. Còn mình làm khô vậy ăn ở nhà, không có pha thêm bột thì mình để cả ngày nó cũng không chảy. Khi ăn mình chỉ cần chan nước cốt dừa vô nữa là nó lõn cái độ nó đã vừa ha. Quá trời ngon luôn, một chén chè đậu trắng nước cốt dừa. Thích nhất là cái chè này nè các bạn. Trong các loại chè mình thích nhất là chè đậu trắng. Ăn nó dẻo ngon mà nó có thêm độ béo từ nước cốt dừa nữa. Phải chan riêng lên vậy mới ngon ha. Còn nấu mà béo ở trong cái nồi chè á, mà không có nước cốt dừa riêng là nó sẽ bị giảm cái độ ngon. Quá trời ngon, hấp dẫn quá chừng. Thì mình chúc các bạn ngon miệng ha. Vui lòng đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 của mình. Và mời các bạn bấm vào góc trái video xem sản phẩm, lựa chọn mua ủng hộ mình. Hoặc là bấm vào ảnh kênh chuyển đến cửa hàng, lựa chọn. Nếu mà thấy giá cả phù hợp thì mua ủng hộ mình với ha. Cảm ơn các bạn, xin chào và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.